Xin chào tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Cafe Mo Hinh Giay của mình. Vâng, như tất cả các bạn cũng đã biết thì đại dịch Corona hay còn gọi là SARS-CoV-2 đã gây ảnh hưởng đến toàn cầu, làm ảnh hưởng đến tất cả các nền kinh tế cũng như là cuộc sống của rất là nhiều người. Và để ủng hộ cho tất cả các bác sĩ cũng như chiến sĩ trên tuyến đầu phòng chống dịch thì mình đã làm một cái mẫu mô hình giấy Việt Nam quyết thắng Covid-19. Đây là một mẫu mô hình dùng để tuyên truyền về chúng ta chung tay phòng chống đại dịch virus Corona. Và bây giờ chúng ta hãy cùng nhau bắt đầu làm nhé. Mình cũng xin cảm ơn bạn Nguyễn Huy Lộc và VPHO. Ý tưởng ban đầu là của bạn Nguyễn Huy Lộc, được thiết kế bằng bìa giấy cọt tông và được VPHO thiết kế lại. Để hoàn thành cái mẫu mô hình giấy tuyên truyền phòng chống đại dịch virus Corona, chúng ta cần 2 tờ giấy A4 khổ giấy A3. Các bạn có thể tải cái kit mô hình này về để mà in ra và làm ở bên dưới cái phần mô tả của clip nhé. Đầu tiên chúng ta sẽ làm những cái phần gai của con virus corona này.
bạn thấy cái mẫu mô hình này nó như thế nào? Có dễ làm không? Các bạn hãy thử làm nhé, và chúng ta hãy cùng nhau chung tay phòng chống đại dịch Covid. Và đây là một số hình ảnh của Trung tâm Y tế phường 12 quận 8. Xin cảm ơn tất cả các y bác sĩ của Trung tâm Y tế phường 12 quận 8 đã hỗ trợ mình hoàn thành cái chương trình này. Cảm ơn tất cả các bạn đã xem. Các bạn đừng quên bấm nút đăng ký, bấm chuông và share kênh YouTube của mình nhé.